Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Trí Tuệ Tài Chính. Tôi là giáo sư, tiến sĩ, chuyên gia tài chính và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bóc trần 5 sai lầm tài chính chết người mà đa số người Việt đều mắc phải. Những sai lầm này không chỉ kìm hãm sự giàu có mà còn đẩy chúng ta vào một vòng lặp luẩn quẩn của nợ nần và áp lực. Bạn có từng thắc mắc tại sao mình làm việc cật lực, thu nhập không hề thấp nhưng tiền bạc cứ như nước chảy lá khoai? Bạn có thấy mình luôn phải vật lộn với những khoản chi tiêu không tên hay mãi loay hoay với giấc mơ tự do tài chính? Hôm nay, tôi sẽ giúp bạn giải mã tất cả. Cách đây hơn 10 năm, tôi có một cậu học trò rất giỏi, tên là Minh. Minh tốt nghiệp loại xuất sắc, được nhận vào một công ty nước ngoài với mức lương khởi điểm cao ngất ngưởng. Cậu ấy tràn đầy nhiệt huyết và hoài bão, luôn tin rằng với thu nhập đó, việc làm giàu chỉ là chuyện sớm muộn. Nhưng rồi, sau vài năm, tôi gặp lại Minh. Cậu ấy không còn vẻ hào hứng như xưa, mà thay vào đó là sự mệt mỏi và một chút lo lắng. Minh chia sẻ với tôi rằng, dù lương tăng đều đặn, nhưng cậu vẫn không tiết kiệm được đồng nào. Cuộc sống của cậu cứ mãi quay cuồng trong những khoản nợ thẻ tín dụng, những chuyến du lịch tẹt ga, những bữa tiệc tùng sang chảnh và những món đồ công nghệ mới nhất. Cậu ấy sống trong ảo tưởng về sự giàu có, nhưng thực chất, tiền bạc cứ tuột khỏi tay cậu như nắm cát. Câu chuyện của Minh không phải là cá biệt. Đó là hình ảnh của rất nhiều người trẻ hiện nay, những người đang mắc kẹt trong vòng xoáy của một lối sống xa hoa, hào nhoáng, nhưng thiếu đi nền tảng tài chính vững chắc. Họ nghĩ rằng có thu nhập cao là giàu, nhưng thực chất, thu nhập cao mà chi tiêu thiếu kiểm soát thì chẳng khác nào một cỗ máy hút tiền không đáy. Và từ câu chuyện của Minh, tôi nhận ra rằng, để thực sự giàu có, điều quan trọng không phải là bạn kiếm được bao nhiêu, mà là bạn giữ được bao nhiêu và đầu tư số tiền đó như thế nào. Sai lầm thứ nhất, coi thường việc lập ngân sách và quản lý chi tiêu. Đây là sai lầm phổ biến nhất và cũng là nguyên nhân gốc rễ của mọi vấn đề tài chính. Đa số chúng ta thường kiếm tiền một cách rất nhiệt tình, nhưng lại chi tiêu một cách ngẫu hứng. Chúng ta không biết tiền của mình đi đâu, về đâu. Tiền lương vừa vào tài khoản, chưa kịp ấm chỗ đã bay đi đâu mất. Chúng ta cứ tự an ủi mình bằng câu nói mình làm ra tiền thì mình có quyền hưởng thụ, nhưng lại quên mất rằng hưởng thụ mà không có kế hoạch thì sớm muộn cũng thành hưởng nợ. Một cuộc khảo sát của Ngân hàng Thế giới cho thấy có tới 70% người Việt không có thói quen lập ngân sách cá nhân. Chúng ta chi tiêu theo cảm xúc, theo trào lưu, theo áp lực từ bạn bè, mạng xã hội. Ví dụ, chiếc điện thoại mới ra, dù chiếc cũ vẫn còn dùng tốt, chúng ta vẫn cố mua. Món đồ hiệu, dù vượt quá khả năng chi trả, chúng ta vẫn cắn răng mua để thể hiện đẳng cấp. Món ăn vặt trendy, dù không cần thiết, chúng ta vẫn chi tiền để sống ảo. Những khoản chi tiêu nhỏ lẻ này tưởng chừng vô hại, nhưng khi cộng lại, chúng lại trở thành một con số khổng lồ, bào mòn tài sản của bạn từng ngày. Bạn có biết, một người chỉ cần tiết kiệm 20.000 đồng mỗi ngày, sau 10 năm, với lãi suất kép 8% một năm, họ sẽ có khoảng 140 triệu đồng. Con số này có thể không lớn, nhưng nó cho thấy sức mạnh của việc tiết kiệm và quản lý chi tiêu. Ngược lại, nếu bạn vung tay quá chán, bạn sẽ mãi mãi chỉ là người làm thuê cho những hóa đơn, cho những món nợ. Sai lầm thứ hai, sợ rủi ro, chỉ gửi tiết kiệm và bỏ lỡ cơ hội đầu tư. Tôi đã chứng kiến rất nhiều trường hợp, họ có tiền, thậm chí là rất nhiều tiền, nhưng vì quá sợ rủi ro, sợ mất mát, họ chỉ gửi tiền vào ngân hàng với lãi suất cực thấp, đôi khi còn thấp hơn cả lạm phát. Họ luôn tự trấn an mình rằng tiền gửi ngân hàng là an toàn nhất, nhưng họ quên mất một điều, lạm phát chính là kẻ thù thầm lặng, bào mòn giá trị đồng tiền của bạn từng ngày. Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, lạm phát ở Việt Nam trong những năm gần đây dao động từ 3 đến 4%. Trong khi đó, lãi suất tiết kiệm ở các ngân hàng lớn cũng chỉ ở mức 5 đến 6% cho kỳ hạn dài. Tức là, nếu bạn gửi 1 tỷ đồng vào ngân hàng, sau 1 năm, bạn chỉ lãi thực tế khoảng 1 đến 2%, chưa kể các chi phí khác. Điều này có nghĩa là tài sản của bạn thực chất không tăng, mà còn đang giảm đi. Thay vì đầu tư vào những kênh sinh lời cao hơn như chứng khoán, bất động sản hay các quỹ đầu tư, họ lại chọn giải pháp an toàn nhất và vô tình, đó lại là giải pháp kém hiệu quả nhất. Tôi không nói rằng bạn phải lao vào những khoản đầu tư mạo hiểm, nhưng bạn phải học cách phân bổ tài sản một cách thông minh. Một phần nhỏ gửi ngân hàng để đảm bảo thanh khoản, một phần lớn hơn đầu tư vào các kênh có tiềm năng sinh lời cao hơn.
Chuyên gia tài chính thế giới Peter Lynch từng nói, hãy đầu tư vào những gì bạn biết và bạn tin tưởng. Hãy dành thời gian tìm hiểu về các kênh đầu tư, học hỏi kiến thức và bắt đầu với một số tiền nhỏ. Đừng để nỗi sợ hãi trở thành rào cản ngăn bạn đến với sự giàu có. Sai lầm thứ 3, vay nợ để mua sắm, tiêu dùng mà không tạo ra tài sản. Đây là một căn bệnh phổ biến, đặc biệt trong thời đại thẻ tín dụng và vay tiêu dùng bùng nổ. Chúng ta dễ dàng vay một khoản tiền lớn để mua sắm điện thoại, xe máy hay thậm chí là đi du lịch. Chúng ta nghĩ rằng vay nợ là cách để nâng tầm cuộc sống. Nhưng thực chất, chúng ta đang mua sắm những món đồ mất giá mà lại phải trả lãi suất cao ngất ngưởng. Tôi có một người bạn, anh ấy vay 200 triệu đồng để mua một chiếc ô tô. Anh ấy nghĩ rằng có ô tô sẽ tiện hơn, oai hơn. Nhưng sau vài năm, chiếc xe đó không chỉ mất giá một nửa, mà anh ấy còn phải gồng gánh khoản lãi suất và chi phí bảo trì khổng lồ. Cuối cùng, chiếc xe đó không phải là tài sản, mà là một tiêu sản khổng lồ, bào mòn tài chính của anh ấy từng ngày. Ngược lại, hãy nhìn vào những người giàu. Họ cũng vay nợ, nhưng họ vay nợ để đầu tư, để tạo ra tài sản. Họ vay tiền để mua bất động sản, để mở rộng kinh doanh, để mua cổ phiếu tiềm năng. Khoản nợ đó không chỉ tự trả lãi, mà còn sinh ra lợi nhuận, giúp họ giàu có hơn. Đó là sự khác biệt giữa nợ tốt và nợ xấu. Nợ xấu là khoản nợ để tiêu dùng, chỉ làm bạn nghèo đi. Nợ tốt là khoản nợ để đầu tư, làm bạn giàu lên. Hãy tự hỏi bản thân, khoản vay này có giúp tôi tạo ra thêm thu nhập không? Nếu câu trả lời là không, hãy suy nghĩ lại. Sai lầm thứ 4, không có quỹ dự phòng khẩn cấp và không mua bảo hiểm. Cuộc sống không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Bệnh tật, tai nạn, mất việc, những rủi ro này có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Và nếu không có quỹ dự phòng khẩn cấp, bạn sẽ phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng tài chính nghiêm trọng. Khi đó, bạn sẽ phải bán tháo tài sản, vay mượn lãi suất cao, hoặc thậm chí là rơi vào cảnh nợ nần. Một cuộc khảo sát của Nielsen cho thấy, có tới hơn 80% người Việt chưa có quỹ dự phòng cho những tình huống bất ngờ. Họ nghĩ rằng sức khỏe còn tốt, việc làm ổn định và bỏ qua việc chuẩn bị. Nhưng cuộc sống không thể đoán trước. Chỉ một ca phẫu thuật nhỏ cũng có thể khiến bạn tiêu tốn hàng trăm triệu đồng. Một thời gian thất nghiệp cũng có thể khiến bạn trắng tay. Quỹ dự phòng khẩn cấp nên bằng ít nhất 3 đến 6 tháng chi phí sinh hoạt. Khoản tiền này phải được gửi vào tài khoản tiết kiệm có tính thanh khoản cao, để bạn có thể rút ra bất cứ lúc nào khi cần. Đồng thời, bảo hiểm cũng là một lá chắn tài chính không thể thiếu. Bảo hiểm y tế, bảo hiểm nhân thọ sẽ giúp bạn san sẻ gánh nặng tài chính khi rủi ro ập đến. Đừng tiếc vài triệu đồng mua bảo hiểm, vì khi rủi ro xảy ra, nó có thể cứu bạn khỏi một khoản nợ khổng lồ. Sai lầm thứ 5, nghĩ rằng chỉ có đi làm thuê mới kiếm được tiền. Đây là một tư duy đã ăn sâu vào tiềm thức của nhiều người Việt Nam. Chúng ta được dạy rằng phải học giỏi, có bằng cấp cao và tìm một công việc ổn định với mức lương tốt. Nhưng chúng ta lại quên mất rằng làm thuê chỉ giúp bạn kiếm sống, chứ không giúp bạn làm giàu. Thu nhập từ việc làm thuê là thu nhập tuyến tính, tức là nếu bạn muốn tăng thu nhập, bạn phải dành nhiều thời gian hơn, làm việc cật lực hơn. Nhưng một ngày chỉ có 24 giờ. Sức lực của chúng ta là có hạn. Dù bạn có giỏi đến mấy, bạn cũng không thể làm việc 24/7. Đó là lý do tại sao những người giàu có không chỉ kiếm tiền từ việc làm thuê, mà còn xây dựng các nguồn thu nhập thụ động. Thu nhập thụ động là gì? Đó là dòng tiền chảy vào túi bạn ngay cả khi bạn đang ngủ. Đó có thể là tiền lãi từ các khoản đầu tư, tiền cho thuê nhà, tiền bản quyền. Những nguồn thu nhập này không đòi hỏi bạn phải bỏ ra quá nhiều thời gian và công sức. Chúng giúp bạn thoát khỏi vòng xoáy làm việc để sống và tiến tới sự tự do tài chính. Hãy bắt đầu ngay từ bây giờ. Dành một phần tiền tiết kiệm để đầu tư, dù chỉ là một số tiền nhỏ. Hãy học cách kinh doanh, học cách tạo ra một nguồn thu nhập thụ động. Đừng mãi mãi phụ thuộc vào một nguồn thu nhập duy nhất. Vì nếu nguồn thu nhập đó biến mất, cuộc sống của bạn sẽ rơi vào khủng hoảng. Tóm lại, để thoát khỏi vòng lặp của sự nghèo khó, bạn cần phải thay đổi tư duy tài chính của mình. Đừng mắc phải 5 sai lầm sau. Chi tiêu vô tội vạ, không lập ngân sách. Sợ rủi ro, chỉ gửi tiết kiệm và bỏ lỡ cơ hội đầu tư. Vay nợ để tiêu dùng, không tạo ra tài sản. Không có quỹ dự phòng khẩn cấp và không mua bảo hiểm.
chỉ phụ thuộc vào một nguồn thu nhập duy nhất. Hãy nhớ rằng, tiền bạc không chỉ là vật chất, nó là công cụ để bạn thực hiện ước mơ, là chìa khóa để bạn mở cánh cửa tự do. Việc quản lý tài chính không phải là một gánh nặng, mà là một kỹ năng sống, một nghệ thuật để bạn làm chủ cuộc đời mình. Tôi tin rằng, sau khi xem video này, bạn đã có một cái nhìn sâu sắc hơn về những sai lầm mà chúng ta thường mắc phải. Hãy bắt đầu ngay hôm nay, từ những thay đổi nhỏ nhất, lập một kế hoạch chi tiêu, bắt đầu tiết kiệm và tìm hiểu về các kênh đầu tư. Đừng ngần ngại chia sẻ câu chuyện của bạn với tôi và cộng đồng trí tuệ tài chính bằng cách bình luận bên dưới video này. Và nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên like, share và nhấn subscribe kênh để không bỏ lỡ những kiến thức tài chính giá trị. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.